Là lần đầu tiên đặt chân tới đây. Lúc đó mình rất mong lời nguyện cầu của mình được hiển linh. Không hiểu tại sao, nhưng mình có cảm giác nơi đây rất linh thiêng. Sau khi mình đã làm lễ và cầu nguyện xong, mình có xin phép để ra quay một thước phim. Vào lúc này thì trời rất là tối, nhưng không hiểu sao khi mình bắt đầu quay thì bỗng nhiên cả khu đèn bừng sáng một cách lạ kỳ. Dường như mình đã nhìn thấy được sự hiển linh của các vị thần ở nơi đây. Chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ đi tìm hiểu những chuyến hàng từ thiện các mạnh thường quân gửi đến cho bà con ở sâu trong vùng lũ sẽ được vận chuyển và tập kết đưa đến cho bà con người dân như thế nào nhé. Đây là bến đò Tiên Sơn thuộc thị xã Việt Yên của tỉnh Bắc Giang. Tại đây sẽ tập kết những chuyến hàng của các mạnh thường quân từ khắp mọi miền Tổ quốc gửi đến để ủng hộ cho bà con. Từ sáng cho đến chiều thì liên tiếp những đoàn xe thiện nguyện đã lần lượt nối đuôi nhau để gửi những nhu yếu phẩm cần thiết và kịp thời tập kết tại bến đò này. Và từ bến đò Tiên Sơn sẽ có những chiếc phà, cano và những chiếc thuyền máy của quân đội, của người dân địa phương. Và điều đặc biệt ở trên dòng sông này, khi mình đã nhìn thấy những chiếc cano mang biển số đến từ đất mũi Cà Mau, Cần Thơ, Quảng Bình và các tỉnh thành khác. Trong suốt gần một tuần qua, bão và mưa lớn, lũ lụt đã tràn qua các tỉnh thành, để lại hậu quả nặng nề chưa từng thấy trong những năm gần đây. Rất nhiều tỉnh thành chìm trong biển nước, gây thiệt hại nặng nề, đặc biệt là con số thương vong về người rất lớn. Cũng đã có rất nhiều người thiệt mạng và mất tích. Nhân tiện đây, mình cũng xin gửi lời chia buồn đến các gia đình đã phải hứng chịu sự tàn phá không hề nhỏ do cơn bão Yagi đã gây ra trong thời gian vừa qua. Qua thì là sơ tán toàn bộ học sinh các trường lên trên Tiên Sơn này. Đấy, còn hôm trước nữa là sơ tán toàn bộ trẻ em và những người già. Cơ bản là ngày hôm nay là số lượng ở trong người dân ở trong đấy là chỉ còn những thanh niên thôi, để cung cấp những lương thực thực phẩm và người ta trong nhà thôi. Những người già trẻ nhỏ là cơ bản là ra ngoài hết. Ở đấy, kia có những chuyến đò
cứu trợ đến từng nhà dân đấy. Em thấy như này là đi lại vào rất nhiều khó khăn anh nhỉ. Nhưng mà đi giữa nhưng mà phải cơ động mất khoảng 30 phút thì đến đấy được. Những ghe toàn ghe hàng cứu trợ chờ những ghe nhỏ để vận chuyển thì để đưa vào đúng không anh? ghe lớn thì dừng ở đây được. Như anh chia sẻ là sẽ có những cái tàu phà lớn ấy đi ở trục giữa này thì sẽ có những cái thuyền nhỏ trực ban ở sát mép của nhà dân của làng để có thể ra đón những chuyến hàng vào để vận chuyển cho người dân. Nên là tàu thuyền lớn mà vận chuyển lương thực thực phẩm thì không thể nào vào bên trong được. Thế là vẫn rất phải cần thêm nhiều anh nhỉ, thêm nhiều những cái ghe nhỏ làm sao để coi như là mình có thể đi hết được từng nhà. Cứ mong sao là coi như là trời không mưa mà nước nó rút, coi như là để cho bà con sớm dần ổn định lại cuộc sống như này thì vất vả quá. Đấy, từ đằng xa đã thấy một chiếc thuyền lớn đấy, phà chở lương thực ấy. Đó, đang lại tiếp tục về bến nơi chúng tôi xuất phát để tiếp tục những chuyến hàng lương thực được quý cô chú các anh chị từ xa gửi về nhé, để vận chuyển gửi tới bà con. Hôm nay không tiếp cận được, mình phải để toàn bộ cái lương thực ở trên cái mái nhà ấy. Để cho những khu đấy không tiếp cận được vào trong đấy. Vâng. Đấy, để cho những quanh đấy là người ta sẽ dùng những ghe nhỏ người ta tương trợ vào. Đấy. Đúng rồi, đây nhìn trên nóc nhà đã thấy những cái thùng thực phẩm kìa. Đấy, để di chuyển được vào vị trí tới thôn thì mất rất nhiều thời gian nha quý cô chú anh chị nhá. Thuyền của chúng tôi đã đi được 12 phút, hơn 12 phút rồi. Đấy, như quý cô chú anh chị thấy những cái búi tre làng coi như là ngập. Những cái cây của mọi người đang vẫy chào đoàn đấy ạ. Thôn Hà thì bây giờ đang còn cái khoảng 300 hộ nữa là đang ở dưới sông. Đây những ghe này là người ta công tác. Đây là thôn Nguyệt Đức đấy, của xã Vân Hà. Còn khoảng 300 hộ nữa là ở đây. Toàn bộ ngày thứ ba, sáng thứ ba vừa rồi là Ủy ban Nhân dân rồi Ban chỉ huy quân sự thị xã đã cung cấp toàn bộ những dây thừng để líu lại những cái nhà bè này của những người dân ở đây. Dọc tuyến sông này là khoảng hơn 300 hộ. Vâng. Đây là thôn Nguyệt Đức. Có nghĩa là người dân là sinh sống ở trên sông luôn ạ. Đây là tất cả lương thực thực phẩm là phải tập kết ở cái nhà đấy, cứ xem không vào đấy, phải ở đây toàn bộ dùng ghe nhỏ để
để lại vận chuyển đúng không anh? đấy nữa vào. Đúng rồi. Đấy. Như các bạn quan sát thấy đây là những chiếc ghe nhỏ đang được vận chuyển từ ngôi nhà nơi tập kết những cái lương thực thực phẩm nhé. Anh ơi, vào ủy ban đây là ở đây. Viện trợ của bà con khắp 4 miền về tập kết ở đây đúng không anh? tập kết đây. Vâng. Liên tục những chuyến tàu, chuyến thuyền quý cô chú anh chị ạ, chuyển lương thực thực phẩm gửi đến cho bà con. Các bà con đã đi những cái ghe nhỏ ra kìa, quý cô chú anh chị thấy không? Đi những cái ghe nhỏ ra để lấy cái sóng này. Rất nguy hiểm, tôi nhìn thấy sóng đánh vào cái thuyền ghe nhỏ rất nguy hiểm. Ôi. Nguy hiểm quá. Ban nhân dân xã Vân Hà. Chúng tôi chuẩn bị tiến vào Ủy ban nhân dân xã Vân Hà. Rất là nguy hiểm. Cô Trâm ơi, đoàn tôi có lên Tiên Sơn được không? Anh cả bạn trường Tiên Sơn. Trên đây không hả? Ở đây để lấy người ra. Nào ơi. Vào đi này, đánh vào đây này, đánh ít đây này, đánh vào đây. Em không vào đây, em không biết chọn. Rất là nguy hiểm, có những người như là còn không cả biết lái thuyền nhá, nhưng mà vì cuộc sống mưu sinh đang thiếu thốn thì vẫn phải tự mình coi như là chèo đò ra để lấy thực phẩm, lương thực thực phẩm. Đường vào xã coi như là ngập hết, bây giờ chúng tôi đi có di chuyển rất nhiều khó khăn. Sau có người kìa, sau có người kìa. Con nào. Đánh đi. Cái chùa đã bị ngập đây này. Tắt máy đi. Đấy, khu vực rất nguy hiểm. Có khi nào là chị ngồi ở trên đấy ngắm trời ngắm đất thế à? Dạ đúng
rồi. Không ở đây không. Ngắm tàu thuyền đi lại. Có điện gì làm nào? Dạ. Có ai sạc pin không? Dạ không, thi thoảng thì mình tát vào mặt cái cho nó. Không quay luôn nha anh nha. Đúng rồi. Lần này quý đại đây để đưa anh ra ngoài không? Em nhớ mà. Đâu rồi anh? Ủy ban đây đúng không ạ? À, đây là ủy ban đây. Đúng rồi. Lên đây chị ngồi em vị trí em xem 10 phút chị thích ngay. Ngồi đây vị trí là xem 5 phút chị thích ngay và con tôi mới bị xem được. Vâng. Ở đâu anh? Quay cái gì đổi một quay, tầm này một quay thì đổi một quay. Đang chạy đỗ anh. Xảy chắc không anh? Thoải mái. Chắc được. Chuyển của một tớ đấy. À. 5 mét thoải mái. Vâng, vâng. Có lên không anh? Có, em lên em quay một thước phim thôi em. Dạ. À lên, anh này lên thôi hả? Vậy em đưa thang rồi nha. Cao. Thế anh có leo vào đây đúng không? Dạ, có. Anh cứ để đây em leo lên này. Không để được, phải giữ anh mới lên được. Đây. Lên được mà. Gửi đồ đi bắt chùa thì bạn kia trở vào. Đó, Đó cái đồ vào chùa tôi thầy nhớ ấy. Chở đồ vào chùa. Có. Đấy coi như là ngập hết coi như là. À đây thì có cái rồi. Có rồi. Ngập hết chùa rồi. Chào các bác ạ. Này ngập hết rồi. Chào các bác ạ. Đấy. Cho em đi nhờ cái nhá, em vâng. À vâng. Em cũng... Đấy. Thì hôm nay là nước rút bớt rồi. Và ngoài kia thấy bảo rút mất 40 phân rồi nhưng mà em thấy là đây coi như là vẫn ngập. 60 phân. Vâng. Bằng hôm qua bằng cái sắc rõ như vậy. Vâng. Đấy. Giờ lúc qua đi qua cái bờ ngập gần đến cái chỗ cái mép trên mép sắt đấy. Đấy. Coi như bằng bờ tường ấy, ngập ngập hơn bờ tường đấy. Đấy. Sắt nhọn như vậy. Vâng. 15 phân. Vâng. Rồi, cảm ơn các bác nhá. Đấy. Đấy. có sạc dự phòng không chị? Nhưng mà không có pin à? Chị cảm ơn chị còn thoải mái, xong cái sạc đầy pin rồi, sạc rồi xài to. Rồi cho em xuống nhà. À, cái. Anh cầm em một cái. Dạ có mấy nổ. Mấy nổ đây có rồi này. Vâng. Cảm ơn. Đấy, để cơ động đây chỉ cái nhỏ này thôi. Đúng rồi. Chào được chơi vào được trong chùa đâu. Sao mới không được vào chùa? Vào được chùa.
Cái thằng đó nó cho là mình được cái nó tăng mình không? Không trong đấy chị khó đi. Cứ lên đi, em lên đi. Nó lịch sử vậy nó phải to để mốt. Cái này thì mình mới thấy tinh thần đoàn kết của mình chứ. Không chặt rừng. Đây là hôm hội cầu nước rồi. Vào đây. Đây là làng Vân đúng không ạ? Đấy. Làng Vân. Đấy là làng Vân, xã Vân Hà này. Việt Yên Bắc Giang đấy. Đi rồi. Cô đang ở trên con rồi. Vâng. Đấy. Phát hiện là các anh đội luôn tất cả nhiều bàn vào, cho nên là không làm gọi chuyển về phải thành công lượng xong việc được ở đấy. Ở đây là nơi hàng năm vẫn tổ chức cái lễ hội vật cầu nước ấy. Lễ hội rất độc đáo của làng đấy. Ngập hết trong nước rồi. Đấy là như theo mực nước là vẫn còn ẩm ở tường kia, là tường mực nước đã lên đến tận gần như là mép của mái. Đấy. Bây giờ đã rút bớt rồi. Là cái điện thoại nó không chết được, bây giờ nó mộng mơ gì cả. Lãnh đạo thị xã Việt Yên về trực chỉ đạo anh em phục vụ bà con nhân dân, ủy viên thường vụ, trưởng ban dân vận của thị xã Việt Yên. Vào đây mấy hôm rồi. Cái lúc này là thị xã chỉ được quán bộ đội với công an. Bây giờ thì dân không có lái. Xong anh ơi. Nhiệt tình á. Muốn chuyển đồ hay là tiếp tế lương thực lên trên ủy ban là phải dùng phương tiện là thang nhé. Và các cán bộ muốn lên kiểm tra là cũng phải di chuyển bằng thang hết, rất là nguy hiểm nha quý cô chú anh chị nhé. Đấy. Bắt cho cả nhà nó đỡ khổ. Giờ này nói không thể cởi dây ra kìa anh. Cởi thôi. Đi vào chùa. Ai cũng thành người lái đò hết rồi. Đấy. Vâng. Khổ. Em vào thêm ra. Nó để em ra trước. Ra đi. Xuống đây có thuyền để mưa.
xã Vân Hà đấy, như là đã gặp đây các bạn nhìn thấy mực nước đây đã rút đây này, thấy không? Đấy, ngập cả trên cái biển nhé. Đấy, trường tiểu học kìa các bạn kìa, cũng đã ngập hết rồi kìa. Đây như là chắc là chợ hay là gì đây này, những mái nhà coi như đang ngập hết lên tận mái rồi. Tính để quay anh ơi. Đấy, tình hình chúng tôi sẽ đón thêm người để ra ngoài đất liền nhé, ra bến nơi chúng tôi xuất phát. Anh Trung ơi, alo đi, alo bảo cái chuyện kia ra thì mình ép vào đấy. Alo. Thuyền xong đi kìa. Thuyền ơi, thuyền xong đi kìa. Đạp cho tôi mũi thuyền đi nhá. Đạp cho tôi mũi thuyền để cho nó không lao vào bờ. Đạp mũi thuyền nhá. Đạp xuống à? Ừ, cứ đạp. Rồi, ok. Tuyệt vời. Bảo ai lên thì ra được sau đây. Cái này đi ra bên đây đúng không ạ? Cái này sang kia hay là đi đâu? Thuyền này ạ? Ra Tiên Sơn em ơi. Là cái chỗ mà lúc sáng tập hợp ở. Lúc sáng tập hợp đấy. Nhưng mà em có hai cái con thuyền như cái xanh này thì thuyền đi được không? Các em cơ động về thì. Vâng ạ. Ok, nhẹ gì? Đấy chỉ có hai con thuyền. Cái sắt kia thì nhỏ cuốn vào được, nó cao su. Rồi. Bánh trưng nữa, bánh trưng luôn. Còn đây ra cái này không phải. Đây mình đang ở kho hàng nơi tập kết lương thực thực phẩm của bà con này nhé. Bánh trưng bỏ hết ra rồi. Đây, ai xin đây nhở? Anh không nhưng mà nó là mình rất nhanh. Còn nhiều người khóc được. Lấy khóc về còn vứt cả đi ấy. Lấy chân lực. Xong là mẹ mày cũng như là bánh trưng cơm này đéo lấy lượt sỏi, lượt tung tóe vào sau mình còn chọn không mình thôi. Người ta bây giờ người ta tài trợ chỉ có thế, Mình lọc ra như thế là cũng là sai. Ví dụ như mình túi 5 đấy là túi nhà mình 200 rồi cho ấy cả cơm cả bánh trưng
liên tiếp nha, những chiếc thuyền ở trong dân ra để lấy đồ tiếp tế, rất cần sự hỗ trợ của mọi người. Cơm hết rồi. Không có sữa. Đấy này cho ông bà già ở trên nhà thằng em đây rồi. Xóm mấy ạ? Có bóng tí điện xóm 3. Cháu đi hết rồi mà. Chứ ông bà không có. Cho 2 ông bà già. Thế chú sang bên kia là Anh Công. Anh ở đây xung xanh như kìa, xanh người ta chở đi rồi. Đúng kia mà. Anh ơi. Vài nữa rồi. không, nhưng mà cháu đi hết rồi. Lấy cái sắt kia lên luôn đi. Sao xanh đâu? Sao xanh đổi Xong chưa em ơi? Đây ngang rồi. Rau bánh chưng này. Đây em để đây được không? Không. Góc này được. Đây mà. Nhưng mình có cái hộp bao vào. Không mang vào trong người nhưng ở đây không mang cái dùng đi. Có cần dùng lại thả không cái gì rồi trôi mất. Thôi. Thôi cái thau những cái đồ đấy xong thế bây giờ như nào từ bây giờ chỉ nhìn nhiều lắm rồi chị biết rồi, nhưng bây giờ tiếp tục là cục sạc với lại cả cục sạc với đèn pin rồi. thấy đang xin tâm đấy, đang xin đến cứ cùng đảng với đèn pin rồi không cần tăng nha mọi người, Chỉ cần đèn pin. Những giọt mồ hôi đã rơi trên Cái đồ này ở đây được không? khuôn mặt của người dân. vào tôi đây này. Anh ấy chị ấy bảo là phải thả xuống, mà thả xuống để sao mất. Thả xuống mất em này đấy. Mai nó lại dùng đến mà. Lúc vào đây được không? Hôm nay là mai vẫn dùng ở đây. Vẫn ở đây, ngày nay là sáng mai người ta vẫn dùng bình. Hai con này. Hai con để vào trong này cái. Em ơi. Không, nếu để bọn em để hết. Hai cái này đi đặt với nhau được. Hai cái đấy lên nhau. Để đây nhá. Cái này được là còn vào. Thế các em để được. Mai lại bao gửi. Để được cho phép bọn em để. Bánh này đi theo cái này. Chín hồ là chín hồ của thôn Hoàng Hạ.
người chiến sĩ bao giờ cũng là vất vả đi đầu. Anh thì lực lượng ở địa phương chúng ta là túc trực hỗ trợ ở đây đưa theo bọn anh ngủ ở cạnh cái thuyền đấy. À đấy ạ. Mấy đêm từ hôm thứ 3 là ngủ ở đấy. Còn hôm thứ 2 đưa thuyền thì sẽ ngủ ở cái chỗ mà anh em mình xuống đồ ấy. Chỗ cống đấy đúng không anh? Đấy là trường hôm thứ 2 đấy. Từ hôm thứ 3 là nó lớn, thế là phải trực ở đấy luôn. Trực. Những ai mà ốm đau đêm là mình phải đưa đi viện ngay kịp thời. Thế đến thời điểm này là rất là mừng là nước cũng rất là cao nhưng mà cũng chưa có thiệt hại về con người. Đấy. Thì của cái thì tương đối lớn nhưng mà còn con người thì chúng ta vẫn còn làm ra được. Điểm lực lượng vũ trang tôi cố gắng là như vậy thôi, cố gắng chuyển người ra khỏi thì nó không an toàn. Đúng không? Làm sao là cứ chúc cho các anh chiến sĩ có sức khỏe đấy, để coi như là hoàn thành tốt nhiệm vụ của Đảng và Nhà nước hỗ trợ cho nhân dân. Cảm ơn các đồng chí. Về nhìn thấy cuộc sống của bà con thấy nói là sự là mình muốn là chuyển ra thật nhiều. Thế là cũng các đoàn thiện nguyện cũng về mấy hôm cái hôm thứ 4, thứ 5 là bão lớn là các đoàn thiện nguyện cả thuyền to là người ta về hỗ trợ rất nhiều. Thế chứ còn nếu mà chỉ có lực lượng quân sự chúng ta thì chưa đáp ứng được, tại vì nó số lượng thuyền nó nhỏ. Mỗi đơn vị như hiện tại là mỗi đơn vị biên chế được một con này thôi. Đấy. Thì là bộ chỉ huy là vừa rồi Bắc Giang là cả Sơn Động, cả Lục Ngạn, đấy, cả Yên Dũng và Việt Yên là những cái vùng mà vừa rồi là có lụt, thế là cũng phải phân tán lực lượng ra. Có nghĩa là vẫn phải phân bổ đi khắp các nơi đúng không? Đấy, đi các nơi thì cũng các đoàn thiện nguyện từ tất cả nước đến. Gọi là chung tay cả coi như là dân quân và bà con đấy khắp nơi trên mọi miền Tổ quốc là chung tay, mỗi người góp một chút sức nhỏ. Đấy, mỗi người có một sức nhỏ để làm sao mà cuộc sống của bà con nó bớt vất vả đi một chút. Đấy, mong muốn đấy. Trong lúc coi như là cấp bách như này là rất cần những cái tấm lòng như thế, những người chung tay một chút. Em về đây em nhìn thấy coi như là các bạn ở tận các đoàn thiện nguyện ở tận Cần Thơ này, Cà Mau, Nha Trang rồi thì như 73 là cái tỉnh gì đấy lúc đấy, cái con thuyền lớn là gì vậy? Hôm qua anh có cho mình mượn cái máy phát đấy. À đấy ạ. Đấy, chia sẻ là coi như là mỗi người giúp đỡ một tí, ai có cái gì thì hỗ trợ cái đấy. Coi như là thiếu điện, trong lúc như này là đang thiếu điện đấy. Giờ đã hoàng hôn đang xuống rồi. Anh em chúng tôi chuẩn bị trở về bến xuất phát, nơi các đoàn thiện nguyện vẫn tiếp tục gửi những cái đồ tiếp tế lương thực thực phẩm đến với bà con. Đây, từ xa tôi đã nhìn thấy những cái đoàn tàu liên tục thấy mỗi lần mà có gần có thuyền mà giao nhau là tàu mình bao giờ cũng gọi là ngừng phải giảm lại để cho cái tàu tải trọng nặng là nó không bị có sóng lớn dập vào mặn thuyền. Cái calo của chúng ta là cái tải trọng nó đi tốc độ lớn, nên là nếu mà mình đi tốc độ lớn là nó sẽ sóng nó vào mặn thuyền bên kia, nếu mà nó có tải trọng nó sẽ xảy ra mất an toàn. Đấy, anh chia sẻ rất hay.
giờ là mình cũng không phải là người dân sông nước và cũng chưa lái tàu bao giờ. Nên khi các bạn mà có kinh nghiệm hay là các bác lái tàu có kinh nghiệm là khi đi qua những cái nơi giao nhau của hai con tàu ở trên một tuyến sông nhé, thì nên tắt máy hoặc là giảm ga để cho những cơn sóng đỡ ập vào thuyền bên cạnh, an toàn cho cả hai. Cái này như tối là anh có bao giờ anh phải tối anh phải đi vào trong này chưa? Bọn anh trực ở kia là tối bọn anh trực 24/24, mà những cái lúc cao điểm ngày thứ 3, thứ 4, thứ 5 là bọn anh chạy cả đêm mà. Chạy cả đêm mà. Chạy cả đêm. Nhưng mà đêm như thế thì có nghĩa là ánh sáng có đảm bảo lưu thông mình an toàn là mình ở trên cái tuyến sông này. Mình chạy buổi tối thì một là tốc độ mình sẽ chậm hơn ban ngày. Thứ hai là sẽ có hai người ngồi như mình này thì sẽ dùng cái đèn lớn một chút soi các vật cản ở phía trước, và để cho các tàu ở phía đối diện là phát hiện ra tàu của mình là đang đi tới. Nói chung vận chuyển ban đêm thì nó sẽ vất vả và phức tạp hơn ban ngày rất là nhiều lần. Có nghĩa là làm tiêu đúng không? Làm tiêu. Anh sẽ làm đứng để làm tiêu cho các cái chuyện khác. Ban ngày thì mình quan sát được, nhưng ban đêm thì những cái vật cản nó trôi nổi là mình khó phát hiện rồi. Tàu bè thì ban đêm các lực lượng người ta có mỗi cái phà mà vận chuyển lương thực ấy, thì là ban đêm sẽ dừng. Thế còn vận chuyển người thì vẫn tiếp tục. Thế thì ban đêm là cũng không có cái lực lượng chỉ tập trung chở những người già, trẻ em rồi những người ốm ra nơi cho còn lương thực thực phẩm thì ban ngày sẽ vận chuyển. Tối thì thường mình hoạt động đến khoảng tầm độ 2 giờ đêm. Thì là cơ bản là nó ổn định thì anh em sẽ nghỉ đến 5 giờ bắt đầu lại đi những ghe nhỏ vào gõ từng nhà, gọi từng các hộ dân xem có nhu cầu ra ngoài hoặc là đưa các cháu đi học. Đấy, thì mình sẽ hỗ trợ và đưa người ta các cháu đi học, những hộ gia đình đi. Như các anh chia sẻ thì chỉ có được ngủ khoảng độ 2 đến 3 tiếng đồng hồ thôi. Đấy, để lấy sức. Rất là vất vả. Tại vì lúc ở trên bờ em nhìn thấy có các bác coi như là mắt đỏ ngầu mà nhìn thấy mệt lắm, nhìn thấy vất vả mà nhìn thấy thương lắm. Tớ là cứ ngủ tranh thủ. Bộ đội là ăn tranh thủ ngủ gần trưa. Đấy. Chầm ăn đấy một lúc nó đỡ mỏi, xong rồi khi mà đủ đoàn chúng ta lại đưa đoàn vào, rồi khi ở trong kia có nhu cầu cần viện trợ là chở người ra thì mình lại xuất phát. Chở người ra. Thì lúc đấy là mình vừa đón thêm người ra đấy đúng không? Đấy, mình lại đón thêm người ra. Cơ bản ngày hôm nay thì là chỉ đón những cái đoàn vào thăm thực tế và một số những cái thanh niên là muốn lên thăm con ở trên những chỗ gửi ấy, xong rồi lại cơ động về. Thế còn cơ bản những trẻ nhỏ và những người già và học sinh là đã sơ tán ngày hôm thứ 3, thứ 4 là đã cơ bản là hết rồi. Nghĩa là học sinh với trẻ nhỏ, người già di chuyển đến nơi an toàn trên vùng cao. Đã chuyển đến nơi an toàn. Các thanh niên ở làng này hoặc là các người bố đúng không? Đúng rồi. Thì sẽ thay phiên nhau để lên thăm các con ở trên đấy, xong lại về. Các anh sẽ là người gọi là vận chuyển đưa những người bố, người anh, người chị, người em đến nơi an toàn để thăm gia đình, người thân. Đấy, liên tiếp vẫn những chuyến tàu, chuyến cano.
vừa chia sẻ đây là coi như là vùng rốn của xã đúng không ạ? Vùng rốn của xã rồi, vùng rốn của cái sông cầu này. Đúng là sông cầu. Nên là khi mà nước rút đi là mình phải di chuyển nhanh ra ngoài đúng không? Đúng rồi. Không thì tàu thuyền sẽ mắc cạn ở đây và không ra được. Mắc cạn. Lúc vừa rồi thủ tướng là đến là cái chỗ kia là chưa ngập đâu. Hôm thủ tướng về đây thăm ấy. Thế cơ động từ đấy vào trong ủy ban đấy. Vâng. Nhà cái thôn 2. Nghe hôm trước là thủ tướng có bài thăm ở đây. Có bài thăm động viên. Qua các chiến sĩ chia sẻ thì mình mới thấy là coi như để cứu trợ được người dân thì không chỉ có coi như là nhiệt huyết và nhiệt tình mà thêm vào đó là phải có thêm kinh nghiệm và kỹ năng đấy, để xử lý các tình huống xảy ra ở trên sông nước nhá. Có những cái tình huống cần đòi hỏi về có sự kinh nghiệm của các chiến sĩ đã qua tập luyện, rèn luyện, và những cái tình huống xảy ra bất ngờ mà các đồng chí có thể ứng phó kịp thời. Đến tận bờ đấy, cũng lên đến vườn rồi ở đây. Và thôi ở nhà thì con đi gửi ông bà nội rồi. Đêm qua sơ tán về ông bà nội. Còn vợ ở nhà thì chống chọi một mình mà thôi, cứ cố gắng thôi. Còn ở dưới đây bà con khổ hơn trên mình. Thôi thì cứ kết hợp với đảng và nhà nước, nhân dân cùng làm thôi. Cộng thì bộ đội thì phải chấp nhận thôi. Nó khó khăn, lúc này nó khó hơn trên nhà mình. Hôm qua vợ cứ gửi đến mình phải động viên vợ này. Trên nhà mình cũng khó khăn nhưng không phải không, đúng không? Nhưng mà trên nhà mình là nước cũng tràn vào đến vườn rồi. Ngày hôm qua cống kem nó trục trặc cái là nếu hôm qua cống kem mà bất ổn là chắc nhà mình cũng phải sơ tán hết. Hôm qua là tháo hết tivi này, rồi tủ lạnh này, những cái đồ điện là đã phải kê lên trên giường rồi. Cho hết nên bảo mấy điện về, bảo mấy anh em ở gần đấy là sang hỗ trợ thì mình không có nhà. Nên là có mỗi vợ mình ở nhà mà. Thế còn gửi hai cháu nhỏ về ông bà nội. Cũng bảo các bác vào đấy, bác ơi đi cứu bà con như nhà em cũng ngập rồi đấy. Các bác cứ cười vào tôi, cố gắng thôi, nhiệm vụ mà. Ở đâu cũng là nhiệm vụ. Thôi chỗ nào khó khăn trước ta xử lý trước. Thế còn nhà mình thì vẫn còn nó cũng chưa đến mức nó khó khăn, rồi chưa đến mức nó nguy hiểm thì mình chỗ đấy để mình xử lý sau. Vì nhân dân đấy, vì nhân dân thôi. Nhân dân bây giờ chỗ nào mà đang nước sôi lửa bỏng là các chiến sĩ phải đi đầu luôn. Không biết mọi người làm cứ một người lên cứ cảm ơn bộ đội là thấy mình là thấy nó vui lắm, nó thấy cái công sức mình bỏ ra nó xứng đáng. Mình không có bây giờ đúng là giàu với nghèo nó không giải quyết được cái gì. Đúng rồi.
trước giờ rồi, tình cảm quân dân là từ trước giờ vẫn thế. Điều khó khăn nhất là phải hôm thứ hai. Thứ hai là bà con vẫn chủ quan là vào động viên không ra. Thế là tàu đánh tận ngõ không ra. Rồi. Phải thuyết phục với anh rồi. Thuyết phục rồi vì các con thì người ta ở xa. Con thì ở xa thì muốn mẹ hoặc bố đi, nhưng mà có biết là lực lượng người ta ở đấy đâu, động viên người ta không ra thì khó, chẳng nghe thì dùng cưỡng chế, nhưng mà cái này nó tự nguyện. Thế nhưng mà đến hôm thứ ba, thứ tư là cái mừng lương nó tiếp tục lên. Thế là bà con mới thay đổi suy nghĩ là những cơ động, những người già, trẻ nhỏ đi trước. Thế học sinh thì đến tận hôm thứ tư, thứ năm bắt đầu mới sơ tán học sinh. Đấy. Thật ra là cũng phải đồng lòng của người dân, người ta ủng hộ mình. Chứ không thì người ta không ra thì khó khăn. Nhưng mà vẫn phải động viên và mình liên tục đến thăm hỏi rồi thì theo dõi các mực nước, những cái hiện tượng. Vì mình là cơ quan chức năng mà, nên là mình phải đảm bảo sao cho người dân an toàn nhất. Nhưng mà đến lúc mà trường hợp mà phải báo động là mình cũng phải cưỡng chế để bảo đảm an toàn cho bà con thôi. Lúc mức nước nó cao quá rồi là phải cưỡng chế thôi. Rất chi là nguy hiểm đấy, tại vì là cái thì lúc đấy tính mạng con người là trên hết. Còn lại sau đó thì người ta nghĩ mình thế nào thì nghĩ, còn tính mạng con người đấy là quan trọng hơn tất cả. Và phải cưỡng chế thôi. Đoàn chúng tôi là chuẩn bị về đến bến rồi đấy ạ. Lời những đoàn xe thiện nguyện vẫn đang nối tiếp nhau để vận chuyển những lương thực, thực phẩm đến cho bà con. Đây là hoàng hôn rất chi là đẹp, quý cô chú anh chị ạ. Chỉ mong trời ngày càng hửng nắng để cho nước rút, bà con người dân đỡ khổ và các lực lượng chức năng cũng bớt phần nào mệt mỏi. Tại vì tôi thấy các chiến sĩ gần như là thức trắng cả đêm. Tại vì cứ bảo ngủ 1-2 tiếng nhưng mà thậm chí là các đồng chí nằm xuống chưa kịp chợp mắt thì đã có báo động rồi nhá, lại phải tiếp tục lên đường. Đấy. Bến tập kết nơi tình thương mến thương đã được bà con khắp các nơi trên mọi miền Tổ quốc đổ về đây để hỗ trợ. Lúc này mình rất xúc động khi nhìn thấy những chiếc cano mang biển số Cần Thơ, Quảng Bình và Cà Mau. Những chiếc cano ấy đã chạy liên tục không kể ngày đêm trên những dòng sông của miền Bắc và tiếp tục cuộc hành trình lại đến với Hà Nam, nơi mà người dân đang rất cần các bạn. Đoàn của mình đã về tới nơi tập kết này. Mình đã về tới đây, có một đoàn Nghệ An này đang gửi đồ hỗ trợ từ trong ra. Mình vận chuyển thuyền đi rồi ạ. Đi Hà Nam đấy ạ. Hà Nam ngập quá. Vâng. Đấy, như các anh ấy chia sẻ là bây giờ Hà Nam đang rất chi là ngập nhé. Bây giờ đoàn phải ra Hà Nam để cứu trợ nhé. Đoàn này đoàn là của Cần Thơ nhé, và về đây được mấy ngày rồi. Đấy. Từ sáng đến tận chiều tối nhá, vẫn liên tục những xà lan nha, chở nhu yếu phẩm ở đây.
người vào tay, mọi người vào tay. Đây, 4 ngày hôm nay từ Hà Lan rồi, đủ trò rồi đây. Anh Nguyên, Liên Quang ở đây. Rồi. Để bỏ đồ. Cái thuyền này Trong tư liệu thì anh gửi ra 09 1500 00. cái này Anh Tiệp nhá. Tiệp. Là một cậu em người Cần Thơ nhá. anh trong miền Nam à? À không, mình ở miền Bắc. Nhưng mà thấy anh em miền Nam ra ngoài này vui quá nên rồi mình Các bác này mình phải vậy là tiếp đón nhiệt tình, trò chuyện với lại các bạn ấy. Rất cảm ơn các tấm lòng của các bạn ở miền Nam đã ra hỗ trợ miền Bắc trong lúc khó khăn. Đấy, bà con tấp lập từ sáng đến tối vẫn coi là liên tiếp những chuyến hàng để gửi ra đấy. Như quý cô chú anh chị có thấy không ạ? Đấy. mũ cối à? Anh nhìn không, mũ cối à? Chào bà Hậu nha.
Trời đã quang đãng từ đêm qua, ngày 13 tháng 9 cho đến sáng hôm nay. Không mưa, đúng như dự báo. Ánh nắng đã trở lại rực rỡ, mang theo những tín hiệu vui mừng. Các khu vực bị ngập lụt giờ đây đứng trước một nhiệm vụ khá nặng nề: khắc phục hậu quả sau bão lũ. Đặc biệt, việc lựa chọn các loại cây phù hợp và phương pháp trồng cây sao cho chúng có thể tồn tại và phát triển vững vàng trong thiên tai là một điều hết sức quan trọng. Xin chân thành cảm ơn các mạnh thường quân và các tình nguyện viên đã hết lòng hỗ trợ. Tuy nhiên, lòng dũng cảm và nhiệt huyết cần được bổ sung bằng sự mưu trí và kỹ năng trong quá trình thực hiện nhiệm vụ hỗ trợ. Qua những thiên tai và biến cố, chúng ta mới nhận thức sâu sắc rằng cần sống hòa hợp với thiên nhiên, duy trì sự thân thiện và tôn trọng môi trường. Trong những lúc khó khăn, phẩm chất quý báu của người Việt là tinh thần chia sẻ và đùm bọc lẫn nhau. Vì vậy, trong cuộc sống thường ngày, hãy giảm bớt lòng tham, làm hại thiên nhiên và biết hạ cái tôi cá nhân để sống hòa bình và yêu thương trong cộng đồng.